Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, các thành viên Sử Le Khắc đã chiến đấu quật cường đến khi thực sự ngã xuống vẫn không lùi bước. Là người cuối cùng còn có thể đứng vững trên sàn đấu, Vương Đông cũng để lộ ra lá bài tẩy của mình. Khoảnh khắc hắn rút ra Hạo Thiên Truy, võ hồn mạnh mẽ kế thừa từ Đường Tam đã khiến toàn bộ khán giả phải thất kinh. Nhờ vậy mà hắn đã có thể đem về chiến thắng và giữ vững vinh quang cho Sử Le Khắc. Sau trận đấu vô cùng xúc động với Học viện Chính Thiên, đội hình của bọn họ đã bị thương gần phân nửa. Chính vì vậy, trong trận đấu tiếp theo với Học viện Trường Ninh của Đế quốc Tinh La, khi bốc thăm được phương thức đối kháng là đoàn chiến Lăng Lạc Thần đã quyết định ra sân thi đấu. Lần này, nàng chỉ cầm một mình Hoắc Vũ Hạo ra phối hợp cùng mình. Mắt thấy đội đối thủ có một hồn vương và 6 hồn tôn, ban đầu Chu Y có chút lo lắng. Thế nhưng, nhìn ánh mắt kiên định của Lăng Lạc Thần, cô biết nàng sẽ không đem vinh quang của học viện ra đùa giỡn. Bởi thế, ngay khi trọng tài tuyên bố hai đội ra sân, Lăng Lạc Thần và Hoắc Vũ Hạo đã bước ra dưới sự thất kinh của toàn trường. Về phía đối thủ của bọn họ, các thành viên của chiến đội Trường Ninh vốn cho rằng Sử Le Khắc thất quái không còn ai đủ khả năng chiến đấu tiếp nữa. Cử hai người ra trận có lẽ chỉ là nhận thua mà thôi. Nghĩ vậy, chưa gì mấy thanh niên này đã nhún nhảy ăn mừng trong trạng thái vô cùng cao hứng. Ở phía đối diện, trừng mắt trước thái độ của bọn họ, ngay khi trọng tài vừa hô lên 2 tiếng bắt đầu, Lăng Lạc Thần đã lập tức hành động. Hồn hoàn trên người nháy mắt kích phát ra, tổ hợp hồn hoàn 2 vàng, 2 tím 1 đen liền xuất hiện. Hoắc Vũ Hạo phía sau cô vẫn chỉ 2 hồn hoàn màu trắng như trước. Ngay sau đó, trên tay Lăng Lạc Thần xuất hiện một pháp trượng bằng băng, bầu không khí xung quanh bỗng nhiên trở nên vô cùng lạnh lẽo. Hoắc Vũ Hạo hiểu ý từ sau lưng, đặt tay lên người Lăng Lạc Thần. Nhất thời, khí thế trên người nàng tăng vọt, ánh mắt lúc này càng trở nên sắc lạnh. Đúng vậy, lúc này đây, Hoắc Vũ Hạo đang tăng phúc cho thuộc tính băng, biến vũ hồn nguyên tố băng của nàng mang thuộc tính cực hạn chi băng. Bình thường, vũ hồn của nàng chưa được tăng phúc, mang thuộc tính cực hạn đã có thể đông cứng đối thủ rồi. Lúc này còn được Hoắc Vũ Hạo trợ giúp, số đối thủ là hồn vương cũng bị đông cứng ít nhất 10 giây. 7 thành viên Học viện Trường Ninh đột nhiên cảm thấy có gì đó không đúng, vì không khí xung quanh bọn họ đột nhiên giảm mạnh. Sau đó, trước mắt bọn họ xuất hiện một vòng ánh sáng màu trắng xanh. Thấy vậy, đội trưởng Học viện Trường Ninh khẽ quát, hồn kỹ vạn năm không thể coi thường, mọi người cẩn thận. Nói rồi, ta cũng sử dụng hồn kỹ chuẩn bị hợp lực phòng thủ, lấy ít địch nhiều, chắc chắn có lợi hơn hai người kia, chỉ cần có cơ hội sẽ lập tức phản kích. Bất quá, sau đó một màn khủng khiếp xảy ra ngay trước mắt bọn họ. Vòng ánh sáng màu xanh kia vừa phủ xuống chân vị trọng tài đã biến y thành một khối băng trong tư thế đang lùi về sau. Kế tiếp, những Học viện Trường Ninh chưa kịp phản ứng gì đã bị đóng băng tại chỗ. Trên sàn đấu bỗng nhiên xuất hiện 8 khối băng. Lăng Lạc Thần vung tay, pháp trượng biến mất, tiếp đó chiến đấu diễn ra vô cùng dễ dàng. Hoắc Vũ Hạo chỉ cần đá bay 7 người khỏi sàn đấu. Các khán giả bên dưới khán đài, các học viện đến xem hay chuẩn bị thi đấu đều choáng váng. Khi Hoắc Vũ Hạo bước đến giúp đỡ vị trọng tài xui xẻo kia phá vỡ khối băng thì y mới thoát ra được, nhưng vẫn liên tục dùng mình mấy cái. Thử hỏi, ngay cả cường giả bậc hồn thánh còn bị đông cứng thì nói chi là cấp bậc hồn vương. Trận hôm nay đã là trận thứ 4 của vòng đấu vòng tròn. 3 trận đấu sau, Học viện Sử Le Khắc không gặp phải đội ngũ nào có thể uy hiếp bọn họ nữa, nên một đường chiến thắng vô cùng dễ dàng. Thương thế của Mã Tiểu Đào và Đới Thực Hành đã hoàn toàn khôi phục. Có điều, mấy trận đấu sau của vòng đấu lại, bọn họ không ra thi đấu, thậm chí cũng chẳng đến xem. Đây là kế hoạch của Chu Y. Trong tình huống này, thực lực giấu được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Tuy nhiên, trên đường Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông trở về, bọn họ đã gặp phải sự truy sát của một vị phong hào đấu la. Giờ phút này, cả hai có cảm giác mình đã bị nhốt vào một cái phòng giam mà bọn họ căn bản không có khả năng phản kháng. Người khống chế bọn họ lúc này chính là hộ quốc đấu la Trình Cương của Đế quốc Tinh La. Bởi vì cảm nhận được hơi thở hung thú trên người Hoắc Vũ Hạo nên ông đã nghĩ ngay đến chuyện hắn là hồn thú hóa hình. Hơn nữa, còn là hồn thú cường đại nằm trong bảng xếp hạng thập đại hung thú. Nghĩ vậy, máu huyết Trình Cương như sôi trào, ông muốn thu thập hắn làm hồn cốt siêu cấp của mình. Tuy nhiên, sau khi kiểm tra phát hiện ra Hoắc Vũ Hạo thật sự là hồn sư, Trình Cương đã vô cùng tức giận bỏ đi. Nhưng mà chuyện ông ta ỉ mạnh ăn hiếp hai đứa nhóc cũng khiến Huyền Lão hết sức phẫn nộ. Chính vì thế, khi Trình Cương vừa đi khỏi, Huyền Lão đã lập tức xuất hiện, tẩn cho gã một trận nhớ đời. Cũng may, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông chưa bị thương tổn gì, nên sau vài đòn tự ra tay, Huyền Lão đã nhượng bộ cho Trình Cương tự vả vào mặt mình 100 cái. Mà lúc này, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông không biết Huyền Lão đã thay hai người trút giận. Sau khi ăn cơm xong, cả hai đi thăm Tiêu Tiêu. Nhưng khi vừa bước đến cửa bọn họ lại tiếp tục đi thẳng, tình hình bên trong không thích hợp để hai người xuất hiện. Cửa phòng Tiêu Tiêu không khóa, từ ngoài có thể nhìn thấy một tấm lưng to lớn đang cẩn thận chăm sóc Tiêu Tiêu. Đến đây thì cũng hết tập 40 Tuyệt thế đường môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.